Xin chào tất cả mọi người, mình là Quỳnh và rất cảm ơn mọi người đã đến với channel của mình. Trong video ngày hôm nay thì mình muốn nói về Emily in Paris, một cái series mà có thể được coi là khá là mới của Netflix và vừa mới được confirm là sẽ có mùa 2. Một cái quyết định mà thật lòng mà nói là mình không thể nào hiểu nổi. Có thể mọi người cũng đã biết là mình đã viết một bài khá là dài trên Mẩu nói về cái cảm nhận của mình về Emily in Paris rồi. Thế nhưng mà mình cảm thấy là cái cảm xúc của mình dành cho cái series này nó quá là mãnh liệt mà nó không thể nào diễn tả hết bằng lời được ấy. Cho nên là mình muốn làm cái video ngày hôm nay. Ok, bọn mình sẽ bắt đầu luôn nhé. Ok, đầu tiên thì mình sẽ nói về những thứ mà mình thích về Emily in Paris, mặc dù là nó không có nhiều đâu. Thế nhưng mà theo lời cô giáo dạy văn cấp 2 của mình thì bất cứ khi nào mình nhận xét về một cái gì đó hoặc về một ai đó thì mình luôn luôn nên nói về những thứ mà mình thích trước. Thế nên là here goes. Cái lý do đầu tiên là mình quyết định xem Emily in Paris đó là bởi vì nó có sự góp mặt của chị Lily Collins. Lily Collins là một diễn viên mà mình rất là thích và mình đã thích chị ấy từ khi mà mình xem Love Rosie rồi. Trong Love Rosie thì cái diễn xuất của chị Lily Collins nó rất là tốt và nó làm cho mình cảm nhận được rất là sâu sắc cái cảm xúc và những cái gì mà cái chị nữ chính đang phải trải qua ấy. Cho nên là mình rất là thích chị ấy. Sau đó thì mình cũng có theo dõi Instagram của chị ấy nữa và mình rất là thích cái tính cách mà chị ấy thể hiện qua mạng xã hội. Vì vậy cho nên là khi mà chị ấy thông báo là cái dự án tiếp theo của chị ấy là Emily in Paris thì mình quyết định là khi nào mà nó ra thì mình sẽ xem luôn. Cái điều thứ hai mà mình thích ở Emily in Paris đó là cái màu sắc của phim rất là đẹp. Màu sắc của phim rất là rực rỡ, rất là nhiều màu sắc tươi sáng, vui vẻ. Những cái cảnh quay thì cũng rất là đẹp. Và cái series này nó làm cho mình xem xong mình rất là muốn đến Paris. Mặc dù đương nhiên là trước đấy là mình cũng đã muốn đến Paris rồi. Thế nhưng mà sau cái series này thì mình lại càng muốn đến Paris hơn. Tại vì nó có vẻ là một thành phố mà rất là đẹp này và đồ ăn ngon nữa. Cái đấy là cái rất là quan trọng đối với mình. Mình rất là thích cái cách mà ekip phim làm cái hiệu ứng và màu khác nhau cho từ Emily in Paris trước mỗi tập phim. Cái tập mà mình ấn tượng nhất đó là khi mà người ta đổi cái màu của cái từ Emily in Paris thành cái màu áo của chị Emily. Thì mình sẽ để vid ở đây để cho mọi người xem. Và điều thứ ba mà mình thích về cái TV series này đó là chị Camille. Chị rất là dễ thương, xinh xắn, ăn mặc cũng đẹp nữa. Nói chung là mình rất là thích chị Camille. Đó, vậy thôi, hết rồi. Đó là tất cả những gì mà mình thích về cái series Emily in Paris này. Và bây giờ thì mọi người đã sẵn sàng chưa? Bọn mình sẽ bắt đầu đi vào những cái lý do tại sao mình không thích Emily in Paris và tại sao mình nghĩ là nó không xứng đáng được làm mùa thứ 2. Cái đầu tiên mà mình muốn nói đến đó là cái nội dung chính của Emily in Paris thì nó khá là bình thường. Nó không có gì đột phá hay là mới mẻ hết. Cái mô típ làm phim về cuộc sống của một cô gái trẻ làm việc trong một môi trường đòi hỏi sự năng động và sáng tạo cao, có một bà sếp khó tính và một cuộc sống tình cảm rất là nhiều phong ba bão táp thì nó đã quá là quen thuộc rồi ấy. Ngay khi mà mình xem cái trailer của cái TV series này thì trong đầu mình đã nảy ra 3 cái TV series khác mà cũng có nội dung gần tương tự. Đầu tiên là Younger là một cái TV series mà mình rất là thích. Tiếp đến là The Carrie Diaries và Jane by Design. Chưa kể là The Devil's Wear Prada, một cái bộ phim rất là classic, rất là nổi tiếng thì cũng có cái nội dung gần tương tự như thế nữa. 3 cái TV series mà mình vừa mới kể ra thì mặc dù là nó có nội dung khá là giống với Emily in Paris nhưng mà nó đều có những cái đặc điểm khác biệt hơn. Ví dụ như là The Carrie Diaries thì nó là sequel của cái series huyền thoại Sex and the City. Nhưng mà mặc dù vậy thì nó cũng không được làm quá 2 mùa nữa. Tiếp theo là Jane by Design. TV series này thì chỉ có 1 mùa thôi, mặc dù mình thấy là nó thật ra khá là hay. Thì cái điểm đặc biệt của Jane by Design đó là nó tập trung khá là sâu vào cái chuyên môn của chị Jane là cái chuyên môn design. Và nó tập trung vào những cái sự vất vả khó khăn mà chị ấy đã gặp phải trong cái sự nghiệp của chị ấy. Và cuối cùng là Younger là cái TV series mà mình thích nhất trong những cái TV series mà mình vừa mới kể ra. Cái điểm đặc biệt của Younger đó là nó xoay quanh cuộc sống của một bà mẹ 40 tuổi. Một người mà đã dành 18 năm ở nhà bỏ việc để nuôi dưỡng con cái. Vì vậy mà chị ấy đã gặp rất là nhiều khó khăn khi mà phải quay lại với môi trường công sở. Thế cho nên là chị ấy đã quyết định là sẽ làm giả tuổi và nói dối tất cả mọi người ở chỗ làm. Và đó là cái mà làm cho Younger rất là thú vị và nó rất là mới. Nó có một cái gì đấy ít nhất là khác đi so với cái mô típ chung ấy. Trong khi Emily in Paris thì mình nghĩ cái đặc biệt duy nhất đối với nó đó là nó được quay ở Paris. Thế thôi.
đành rằng là không phải lúc nào người ta cũng có thể nghĩ đến những cái ý tưởng mới và làm những cái series mà hoàn toàn khác so với những cái gì đã được tạo ra được. Thế nhưng mà nếu mà bạn muốn khai thác một cái chủ đề cũ thì bạn cần phải lột tả cái sự bình thường, cái sự cũ, cái sự rất là quen thuộc đó một cách thật là tốt, bằng cách là chú trọng vào những cái chi tiết, chú trọng vào nội tâm nhân vật, khắc sâu những cái suy nghĩ của nhân vật và những cái sự bình thường đến mức quen thuộc, đến mức đẹp đẽ đó. Khi đó thì nó lại là một cái series rất là thành công. Thế nhưng mà Emily in Paris thì vừa có cái nội dung rất là bình thường, lại vừa có cách thể hiện nó không có gì đặc biệt ấy. Cho nên là nó không phải là một cái series thành công một chút nào hết ấy, theo ý kiến của mình. Cái điều thứ hai mà mình muốn nói đến đó là cái diễn xuất của các nhân vật trong series này. Diễn xuất của Lily Collins thì mình rất là thích chị ấy ở trong Love Rosie. Thế nhưng mà diễn xuất của chị ấy trong series này thì mình không biết nữa. Mình cảm thấy là có một số đoạn chị ấy diễn không được đạt lắm ấy, nó còn hơi giả nữa. Thế nhưng mà diễn xuất của chị ấy là đã tốt hơn nhiều những cái diễn xuất của những cái nhân vật khác ở trong phim rồi. Đặc biệt là những diễn viên Pháp. Không biết là có phải là do mình không xem phim Pháp nhiều cho nên là mình không quen hay không. Thế nhưng mà diễn xuất của những cái diễn viên Pháp ở trong phim ấy nó rất là cứng. Đặc biệt là anh Gabriel. I know. Ok, mình biết là rất nhiều người xem cái series này chỉ vì anh Gabriel thôi, và mình phải công nhận là anh ấy rất là đẹp trai, ok? Thế nhưng mà cái diễn xuất của anh ấy nó rất là cứng ấy. Nhiều lúc cái diễn xuất ở trên mặt anh ấy cảm giác như là anh ấy bị tiêm Botox cho nên là nó không diễn tới được ấy. Làm cho mình cảm giác như là anh ấy muốn cười lớn hơn nữa nhưng mà không được, hoặc là anh ấy muốn thể hiện nhiều cảm xúc hơn nữa thế nhưng mà không được ấy. You know, you're in Paris now. I'm sure we can find you something better than peanut butter. So you market lingerie? The truth is, the gift is an issue for me. Why? It sounds messy. It is. Oh no. That ruins the pan. It's soap. See, that's the secret to Rome. We never clean. We let things season. Và không phải là chỉ mình anh Gabriel, một vài diễn viên khác trong phim, đặc biệt là những diễn viên Pháp, thì cái diễn xuất người ta cũng như thế nữa. Kể cả hai anh đồng nghiệp cùng chỗ làm của chị Emily, người mà đã giúp chị rất là nhiều xuyên suốt cái mùa 1 này, thì diễn xuất của hai người đấy mình cũng cảm thấy nó rất là không biết nữa, kiểu nó không đến ấy. Quelle coincidence. Luke, help me. I've worked with Sylvie for almost 12 years. She seems scary, but she's actually very nice. The point is, Antoine was a young, hot client, and he pursued Sylvie hard. He had a wife, and then he got a Sylvie. Chắc có thể là do mình không xem phim Pháp nhiều, thế nhưng mà thật sự là mình cảm thấy diễn xuất của các diễn viên ở trong series này nó không được ổn cho lắm. Điều thứ ba mà mình không thích ở Emily in Paris đó là cái sự thiếu thực tế của cái series này. Nếu mà bạn đã đọc những cái bài viết của mình ở trên Mẩu thì bạn sẽ biết là càng thực tế thì mình càng thích. Mình rất là thích những cái gì thực tế. Đương nhiên là trừ những cái mà người ta cố tình làm cho nó không thực tế, như là những cái phim viễn tưởng đi, thì những cái phim mà không phải là phim viễn tưởng, những cái phim mà về cuộc sống bình thường của con người, thì mình nghĩ là càng thực tế thì nó lại càng dễ chạm đến người xem, càng làm cho người xem dễ đồng cảm và càng làm tăng cái giá trị sản xuất của cái bộ phim lên chứ, đúng không? Thế nhưng mà Emily in Paris thì nó cực kỳ thiếu thực tế. Mình có thể xin phép được nói về quần áo của chị Emily không? Trời ơi! Ok, mình không biết gì về thời trang nhé, nên là mình sẽ không bàn đến việc là đồ của chị ấy có đẹp hay không, hay là gu thời trang của chị ấy nó như thế nào. Ok, mình không biết gì về thời trang hết cho nên là mình sẽ không nói về việc đấy. Thế nhưng mà mình không cần biết gì về thời trang, mình cũng biết là đồ của chị ấy toàn đồ hiệu thôi, và cụ thể hơn là toàn đồ Chanel. Mọi người chắc là cũng biết là đồ Chanel thì chắc chắn là không thể nào rẻ được, đúng không? Thế nhưng mà tập nào chị Emily cũng mặc một bộ khác nhau, cũng đi làm với một bộ khác nhau, và quần áo của chị ấy thì phải được chăm chút từ mũ đến áo khoác đến giày đến túi xách, tất cả mọi thứ cơ, chứ không phải là chỉ một thứ đồ hiệu. Tất cả mọi thứ đều là đồ hiệu. Và riddle me this, từ khi nào mà một nhân viên làm việc trong một marketing agency lại có đủ tiền để mua nhiều đồ Chanel đến như vậy? Where did she get the money? Chị ấy lấy tiền ở đâu? Thật sự là mình không thể nào mà... Và vì mình không biết gì về thời trang, thế nên là mình recommend là mọi người hãy đến xem cái video này. Mình sẽ để link ở dưới description box của một cái kênh YouTube tên là Ut Lamot. Mình không biết
không biết phát âm như nào nữa, chịu. Anyway thì anh ấy có 2 cái video part 1 and part 2 nhận xét về trang phục của chị Emily in Paris trong mỗi tập. Và anh ấy cũng nói về cái sự thiếu thực tế của quần áo của chị ấy. Anh ấy nói rất là buồn cười. Mọi người nên xem, anh ấy nói cực kỳ buồn cười luôn ấy. Mình sẽ để link ở dưới description box nha. Cái thứ tư mà mình muốn nói đến đó là cái thông điệp của Emily in Paris là gì? Tức là ngoài việc đưa ra những cái expectation, những cái mong đợi rất là thiếu thực tế dành cho những cái người mà xem cái phim này ra, thì cái thông điệp mà Emily in Paris muốn gửi đến khán giả là gì? Thật sự là mình đã suy nghĩ rất là nhiều, thế nhưng mà mình cũng không nghĩ được là cái thông điệp, cái bài học mà cái series này muốn truyền tải đến người xem là gì. Cái bài học duy nhất mà mình rút ra được sau khi mình xem Emily in Paris đó là nếu mà bạn là người da trắng, bạn gầy, bạn xinh và bạn ăn mặc đẹp thì là cuộc sống của bạn nó rất là dễ dàng, trơn tru. Có phải đấy là thông điệp mà người ta muốn truyền tải đến mình không? Có thể có một số bạn sẽ nghĩ là đâu cần thiết là phải dạy một cái bài học gì đấy thì mới được, đúng không? TV series có thể là chỉ cần để xem cho vui, xem cho giải trí thôi. Thì ok, mình đồng ý với mọi người. Đúng là có những thứ chỉ để giải trí thôi, không cần thiết là phải dạy một cái bài học gì đấy hoặc là nêu lên một cái thực trạng xã hội gì đấy thì mới được. Thế nhưng mà Emily in Paris ấy, cái vấn đề của nó là không những nó không nêu ra được cái bài học gì mà nó còn mang đến một vài cái quan điểm mình nghĩ là khá là lạc hậu rồi. Và đó là cái thứ 5 mà mình không thích ở Emily in Paris. Trong phim này thì có một cái cảnh mà mình xem xong mình cảm thấy rất là khó chịu, rất là bực tức và nói thẳng ra là rất là sốc, là đến thời điểm này rồi mà người ta vẫn có thể đưa những cái chi tiết như thế vào những cái loại hình giải trí mà dành cho những cái khán giả rất là trẻ, những cái người mà rất là impressionable, những cái người rất là dễ bị ảnh hưởng, rất là dễ học theo, rất là dễ làm theo những cái mà người ta nhìn thấy ở trên mạng xã hội và trên các phương tiện truyền thông. Thì mình sẽ để cái cảnh đấy ở đây cho mọi người xem nhé. Amanda Carruth could have never squeezed into that dress. Ok, mọi người có thấy có vấn đề gì trong cái cảnh phim đấy không? Thì cái bối cảnh dẫn đến cái cảnh phim này đó là chị Emily, chị ấy đã thuyết phục được nhà thiết kế nổi tiếng Pierre Cardin quyên góp một bộ váy của ông ấy để mang ra đấu giá. Và tất cả những cái tiền đấu giá đấy thì sẽ được dùng cho một cái tổ chức từ thiện nào đó mà mình quên mất tên. Thì cái người phụ nữ ở trong cái clip vừa rồi là người phụ trách cho cái quỹ từ thiện đó. Và bà ấy là người mà đã làm việc với chị Emily và đã nhờ chị Emily là xin Pierre Cardin cái bộ váy đó để mà đem ra đấu giá. Thì trong cái buổi đấu giá đó thì cái chị người mẫu mà đáng ra là phải mặc cái bộ váy đó thì chị ấy lại vì một cái lý do gì đó mình cũng không nhớ nữa, chị ấy không thể đến được. Và thế là chị Emily chị phải mặc thay. Thế không cần phải nói, mọi người cũng biết là chị Emily chị rất là gầy đúng không? Tay chân chị ấy cũng rất là nhỏ mà mặt chị ấy cũng rất là nhỏ. Thì đấy hoàn toàn không phải là vấn đề, đấy không phải là vấn đề gì hết cả. Cái vấn đề với cái cảnh phim này ấy, là cái lời mà cái bà phụ trách kia bà đã nói. Cái câu bà ấy nói là "Oh honey, Amanda Carruth could have never squeezed into that dress." Dịch ra tiếng Việt có nghĩa là Amanda Carruth, tức là cái chị người mẫu mà đáng ra phải mặc cái bộ váy đó vào cái tối hôm đó, không đời nào mà có thể mặc vừa cái bộ váy đó cả. Mình không biết phải nói gì nữa luôn, thật sự. Tại sao đến bây giờ rồi mà người ta vẫn có thể đưa những cái suy nghĩ rất là sai lệch, rất là body shaming, mang cách rất là bài trừ người khác vào một cái bộ phim dành cho giới trẻ như thế này? Mình không thể nào hiểu nổi. Cái lời mà bà phụ trách cái quỹ từ thiện nói là một hình thức body shaming, là một hình thức mà làm cho người khác cảm thấy tệ về cơ thể, về cái body của họ, gián tiếp hay là trực tiếp. Ý bà ấy nói ở đây đó là chỉ có những người mà có hình thể gầy, nhỏ, thon gọn như chị Emily thì mới có thể mặc được một cái bộ váy đẹp, một cái bộ váy của một cái nhà thiết kế nổi tiếng như là Pierre Cardin. Tức là cái hình thể của chị Emily là cái hình thể mà đáng mơ ước, là cái hình thể tiêu chuẩn, là cái hình thể mà tất cả mọi người nên đạt được. Và ai mà không đạt được cái hình thể đó, tất cả những người mà không gầy như thế, không petite như thế thì là cái hình thể không mong muốn, là cái hình thể xấu, là cái hình thể không tiêu chuẩn. Đó là cái ý của cái câu nói này và mình thật sự rất là tức giận khi mà mình nghe cái câu nói này. Cơ thể của con người ấy, thì mỗi người đều rất là khác nhau, tùy thuộc vào gen, tùy thuộc vào chế độ ăn uống, tùy thuộc vào chế độ tập luyện. Không có lẽ nào mà chỉ những cái người gầy, những cái người số 0, những cái người mà mặc được những cái bộ váy bé tí như vậy thì mới được coi là hình mẫu tiêu chuẩn cả. Tại sao lại có những người tự cho mình cái quyền đi đánh giá cơ thể của người khác và nói là ok, cơ thể của mày là đẹp, còn cơ thể của mày là không đẹp?
What? Lấy ở đâu ra cái quyền đó? Mình không nghĩ là có ai ở trên thế giới này có quyền đi đánh giá cơ thể của người khác ấy. Đó là một việc làm rất là nhẫn tâm, rất là xấu tính. Đó là một cái việc làm mà thật sự là nên được bài trừ, nên được loại bỏ, chứ không phải là đưa ra để nói như là một cái gì đấy đáng mơ ước, một cái gì đấy mà ai cũng nên cố đạt được ấy. Và mình không thể tin được là một cái câu nói như thế lại được đưa vào một cái TV series mà đối tượng khán giả chính là những người trẻ, đặc biệt là những người con gái trẻ. Mọi người thử nghĩ xem là khi mà những cái em gái mới lớn mà các em ấy xem những cái TV series như thế này, xem được những cái đoạn hội thoại như thế, thì các em ấy sẽ nghĩ gì về cơ thể của mình? Các em ấy sẽ nghĩ là các em ấy phải bỏ ăn, các em ấy phải nhịn ăn, các em ấy phải tập đến lúc nào toát hết cả mồ hôi ra để có được cái thân hình như thế thì các em ấy mới được tôn trọng, mới được yêu thương, mới được coi là đẹp. Đấy hoàn toàn không phải là một cái suy nghĩ hay là một cái tư tưởng lành mạnh một chút nào hết, và nó đặc biệt là không nên được đưa vào đầu của những em gái mới lớn. Cái mà làm mình thất vọng nhất đó là mình đã nghĩ là chị Lily Collins sẽ có một cái nhìn tiến bộ hơn về cái vấn đề này. Tại vì trong cái TV series này thì chị Lily Collins không những là nhân vật chính mà chị ấy còn là một thành viên của ban sản xuất nữa, chị ấy là một executive producer. Trước cái TV series này thì chị Lily Collins cũng đã tham gia vào diễn xuất ở một cái TV series khác tên là To The Bone, một cái TV series nói về chứng chán ăn, anorexia và cái sự ám ảnh với cân nặng, với diet, với những cái khẩu phần ăn của mình ấy, của người trẻ. Thì mình đã nghĩ là chị ấy sẽ có một cái nhìn tiến bộ hơn về cái chủ đề này ấy. Thế nên là mình thật sự đã rất là thất vọng khi mà mình xem Emily in Paris, và đương nhiên là nó không quan trọng đâu, thế nhưng mà mình đã bỏ follow chị ấy ở trên Instagram rồi. Cái thứ 6 mà mình không thích ở Emily in Paris, sắp hết rồi các bạn ạ, chỉ còn cái này và một cái nữa thôi. Đó là cái TV series này nó khá là tone deaf, tức là trong cái thời điểm dịch bệnh hiện tại có rất là nhiều người mất mạng, có rất là nhiều người mất công việc, rất là nhiều người không biết là cuộc sống người ta sẽ đi về đâu ấy. Thì mình không nghĩ là mọi người sẽ rất là thích thú và rất là dành nhiều sự quan tâm đến cuộc sống của một cô gái sống ở một thành phố rất là xa hoa và làm cho một cái công ty mà chỉ làm cho luxury brand. Thật ra thì người ta thích làm phim gì và lúc nào là việc của người ta thôi, đúng không? Đương nhiên rồi, nó không phải là việc của mình và mình cũng chẳng có thể tạo ra một cái tác động gì hết. Thế nhưng mà mình cú ấy là bởi vì ngày trước một trong những cái lý do mà Jane by Design bị ngừng sản xuất ấy, mặc dù nó khá là hay, là bởi vì người ta nói là nó không phù hợp với cái thời điểm lúc đó. Một số báo thì nói là vào thời điểm đó nền kinh tế của thế giới đang đi vào khủng hoảng, vậy cho nên là sẽ không ai quan tâm và sẽ không ai để ý, không ai có hứng thú, không ai có tâm trạng để mà xem cuộc sống của những người làm trong những cái ngành nghề xa hoa như là thời trang. Vậy thì có gì khác với Emily in Paris, đúng không? Thậm chí mình nghĩ là cái tình hình của thế giới bây giờ nó còn tệ hơn cái thời điểm mà Jane by Design được phát hành rất là nhiều ấy. Thì tại sao Emily in Paris sẽ được làm mùa mới trong khi Jane by Design thì không? Cái điều cuối cùng mà mình không thích về Emily in Paris, cái điều thứ 7, đó là Emily in Paris được Netflix làm thêm một mùa nữa, trong khi những cái TV series khác mà mình cảm thấy là hay hơn, ý nghĩa hơn, có nhiều cái bài học sâu xa và có những cái tư tưởng đúng đắn hơn thì lại không được làm. Nghe thì có vẻ là mình rất là xấu tính, đúng không? Kiểu ăn không được thì đạp đổ ấy. Thế nhưng mà mình thật sự thấy đây là một cái sự rất là thiếu công bằng. Emily in Paris nội dung không đặc biệt, cách diễn xuất không đặc biệt, cái bài học thì không có, và nó còn có những cái suy nghĩ rất là lạc hậu nữa. Thế nhưng mà nó lại được làm mùa tiếp theo, trong khi những cái TV series khác, ví dụ như là One Day at a Time là một cái TV series mình rất là thích. Nó là một cái series mà chạm đến những cái chủ đề nhạy cảm như là depression, sự trầm cảm này, rồi drug dealing, kiểu buôn bán thuốc viện này, rồi về cộng đồng người LGBTQ+, những cái chủ đề mà mình cảm thấy là quan trọng hơn ấy, và thức thời hơn trong cái thời điểm xã hội hiện tại, thì bị Netflix bỏ sau 3 mùa. Và rất may mắn là nó đã được pick up bởi một cái nhà đài khác và làm những cái mùa tiếp theo. Thế nhưng mà cái đấy nó làm cho mình cảm thấy rất là bất công ấy, là tại sao những cái series mà ý nghĩa hay hơn và nó thật sự là cần thiết hơn thì lại bị Netflix bỏ, trong khi một cái series như Emily in Paris thật sự là mình cảm thấy nó chẳng có một cái redeeming point, nó chẳng có một cái lý do gì để được làm mùa tiếp theo, thì lại được ra quyết định làm mùa tiếp theo khá là nhanh. Mọi người có thể nói là mình xấu tính hoặc là mình kiểu cay cú cũng được.
đấy chỉ là ý kiến suy nghĩ thật của mình thôi. Và đó là tất cả những gì mà mình muốn nói về Emily in Paris. Nếu mà để cho mình khuyên thật lòng ấy, thì nếu mà bạn chưa xem Emily in Paris thì mình nghĩ là bạn không cần phải xem đâu. Tại vì mình cảm thấy là nó không xứng đáng với cái thời gian mà mình bỏ ra để xem nó ấy. Khi mà mình xem Emily in Paris, mặc dù nó chỉ có 10 tập thôi, đối với một đứa nghiền phim tập như mình thì 10 tập không phải là cái gì hết ấy. Thế nhưng mà mình thật sự đã phải kéo bản thân đi qua 10 cái tập đấy. Khi mà mình xem đến cái tập thứ 10 ấy, thì mình đã phải nói với bản thân là ok, kể cả đây không phải là tập cuối nhé, thì mình cũng dừng lại thôi, mình không thể nào xem tiếp được nữa. Nhưng mà may thay thì đấy là tập cuối rồi và mình đã hoàn thành chỉ tiêu xem hết phim trước khi mà đưa ra nhận xét về nó. Nếu mà mọi người muốn tìm những cái TV series tương tự mà kiểu vui nhộn, mà kiểu để giải trí nhẹ nhàng thôi ấy, thì mình recommend mọi người nên xem hoặc là Younger hoặc là Girl Boss nha. Mặc dù Girl Boss đấy, lại một series nữa mình nghĩ là hay hơn rất là nhiều, mà Netflix chỉ làm có một mùa thôi. I can't, okay, I can't. Anyway, cảm ơn mọi người rất là nhiều vì đã xem video của mình ngày hôm nay. Mình chưa edit nên là mình cũng không biết, nhưng mà mình đoán là nó đã khá là dài rồi. Nhưng mà mình có rất là nhiều thứ để nói về cái series này ấy, cho nên là cảm ơn mọi người đã xem video của mình đến đây. Và mong là mọi người đã có một thời gian xem video thật là vui. Mình sẽ hẹn gặp lại mọi người trong video tiếp theo nha. Bye bye.